Trong lịch sử loài người, thứ đầu tiên xuất hiện không phải là toán học, không phải là vật lý mà là lửa. Và khi người Trung Hoa cổ đại phát minh ra thuốc súng, họ vô tình tạo ra nền móng cho tên lửa. Ban đầu thuốc súng dùng để tạo tiếng nổ, ánh sáng, lễ nghi, pháo hoa. Nhưng rất nhanh sau đó, con người nhận ra một điều đáng sợ. Nếu nhốt lửa vào một ống kín và châm ngòi, nó không chỉ nổ mà còn đẩy chính cái ống ấy bay đi. Những tên lửa đầu tiên, tạm gọi là như vậy, trong lịch sử, vì thế thực chất chỉ là những mũi tên gắn thêm một ống thuốc súng ở phía sau. Cấu tạo thì cực kỳ đơn giản, thậm chí là thô sơ. Một thân tre hoặc gỗ, một đầu nhọn, phía sau buộc chặt ống thuốc súng. Khi châm lửa, thuốc súng cháy dữ dội, phụt khí nóng ra phía sau và đẩy cả mũi tên lao về phía trước mà không cần dây cung và không cần sức người. Với con người thời đó, chỉ riêng việc một vật thể tự bay đã là điều rất khó tin. Dĩ nhiên, những tên lửa này không hề chính xác. Chúng bay loạng choạng lệch hướng, có khi vòng rồi rơi xuống đất mà chẳng trúng ai. Việc bắn trúng mục tiêu gần như phụ thuộc vào may mắn nhiều hơn là kỹ thuật. Nhưng chiến tranh không chỉ cần sự chính xác, chiến tranh còn cần tâm lý, và ở điểm này, những mũi tên lửa ấy cực kỳ hiệu quả. Hãy tưởng tượng cảm giác của binh lính đối phương khi đang đứng trước đội hình thì những vệt lửa bất ngờ lao tới từ trên không, kèm theo tiếng nổ lách tách, khói mù và mùi khét của thuốc súng. Dù không trúng mục tiêu, chúng vẫn gây cháy, gây rối loạn đội hình, khiến con người hoảng loạn, mất trật tự, mất tinh thần. Đó chính là thứ mà chiến tranh luôn thèm khát, nỗi sợ lan nhanh hơn cả thương vong. Vì thế những tên lửa sơ khai này không chỉ là vũ khí vật lý mà còn là vũ khí tâm lý. Chúng đánh vào cảm giác bất an, không biết thứ gì đang bay tới, không biết nó sẽ rơi ở đâu, không biết có tránh được hay không. Và chính những mũi tên lửa thô sơ, ngây ngô và đáng sợ ấy, thì từ đó con người bắt đầu quen dần với một ý tưởng rất nguy hiểm. Tấn công từ xa bằng thứ tự đẩy chính nó đi, không cần tiếp xúc và không cần nhìn rõ đối phương. Người Trung Hoa không gọi đó là khoa học, họ cũng không gọi phát minh của mình là thứ sẽ đưa con người lên vũ trụ. Nhưng trên thực tế, họ là những người đầu tiên chạm vào nguyên lý phản lực, nền móng của mọi loại tên lửa sau này. Sau đó ý tưởng này đã lang thang khắp thế giới. Trung Đông, Ấn Độ rồi châu Âu đều biết tới các dạng hỏa tiễn thô sơ. Trong suốt nhiều thế kỷ, tên lửa vẫn chỉ là vai trò phụ trên chiến trường. Nó không chính xác bằng pháo, không ổn định và khó kiểm soát. Chiến tranh vẫn là câu chuyện của súng, đại bác và đội hình bộ binh. Đến thời Phục Hưng, khi con người bắt đầu suy nghĩ bằng toán học và cơ học, cái tên quen thuộc lại xuất hiện: Leonardo da Vinci. Leonardo từng phác thảo nhiều thiết bị bay, vũ khí dùng lực đẩy, thậm chí cả những cỗ máy mang tinh thần của tên lửa. Nhưng điều đáng nói là ông không biến chúng thành hiện thực. Không phải vì Leonardo không đủ khả năng, mà vì thời đại ngày đó chưa sẵn sàng. Vật liệu chưa đủ tốt, nhiên liệu không ổn định. Và quan trọng hơn, chính ông cũng lo sợ rằng những vũ khí đánh từ xa như vậy sẽ khiến chiến tranh trở nên vô cảm hơn. Ông hiểu rất rõ, khi con người không còn phải nhìn thấy kẻ thù, việc giết chóc sẽ dễ dàng hơn về mặt tâm lý, và người ta sẽ khiến nhiều người bên kia chiến tuyến ngã gục hơn. Leonardo đã nhìn thấy tương lai của tên lửa. Tên lửa tiếp tục ngủ yên cho tới thế kỷ 19. Người Anh phát triển các loại tên lửa chiến tranh dùng cho các cuộc xung đột nội địa. Lần này tên lửa bắt đầu được coi trọng hơn, nhưng vẫn chưa đủ chính xác để thay đổi cục diện chiến trường. Nó vẫn chỉ là vũ khí gây rối, gây cháy, gây hoảng loạn, chứ chưa phải là công cụ quyết định. Mọi thứ chỉ thực sự thay đổi khi chiến tranh bước vào kỷ nguyên công nghiệp và khoa học bắt đầu bắt tay chặt chẽ với quân sự. Bước ngoặt mang tính định mệnh của lịch sử gắn với tên lửa Werner von Braun. Trong Thế chiến II, ông là bộ não đứng sau chương trình của V2 thuộc về Đức Quốc xã. Đây là tên lửa đạn đạo đầu tiên trong lịch sử nhân loại. V2 không giống với bất kỳ thứ gì trước đó. Nó không cần máy bay chở đi, không bay theo quỹ đạo thấp như pháo, mà vọt lên rìa không gian rồi lao xuống mục tiêu với tốc độ siêu thanh. Người dân chỉ nghe thấy tiếng nổ và không nghe thấy tiếng bay tới. Đó là lần đầu tiên trong lịch sử con người hiểu thế nào là đòn tấn công từ xa tuyệt đối. Về mặt đạo đức, nó là vũ khí gieo rắc cái chết, nhưng về mặt công nghệ, nó chính là nền móng của toàn bộ ngành tên lửa hiện đại. Sau chiến tranh, Mỹ và Liên Xô không phá hủy di sản này, mà tranh nhau giành lấy nó, từ bản vẽ cho tới con người. Từ đây tên lửa đi vào hai nhánh. Nhánh thứ nhất thì đi vào quân sự, và ở đó, tên lửa nhanh chóng trở thành vũ khí mang tính thay đổi trật tự thế giới. Khi tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ra đời, chiến tranh bước sang một giai đoạn chưa từng có. Lần đầu tiên trong lịch sử, khoảng cách địa lý mất đi ý nghĩa. Đại dương, lục địa, núi non không còn là rào cản. Một quả tên lửa có thể được phóng từ một hầm ngầm ở Mỹ hay là ở Nga, bay lên ngoài tầng khí quyển, rồi rơi xuống mục tiêu ở phía bên kia trái đất chỉ sau khoảng nửa giờ. Điều này làm thay đổi hoàn toàn tư duy chiến tranh. Trước đó chiến tranh luôn có tiền tuyến, hậu phương, đường tiếp tế, quân đội đối đầu nhau từng bước. Nhưng với tên lửa đạn đạo mang đầu đạn hạt nhân,
không còn tiền tuyến nữa. Mọi thành phố lớn đều có thể trở thành tiền tuyến trong tích tắc. Chiến tranh không còn là câu chuyện ai nhanh hơn mà là câu chuyện ai sống sót sau cú đánh đầu tiên. Chính vì vậy tên lửa quân sự không còn được thiết kế để dùng thường xuyên mà để không bao giờ phải dùng đến. Sức mạnh của chúng nằm ở khả năng răn đe. Chỉ cần đối phương biết rằng bạn đang có khả năng phản công chắc chắn, họ sẽ không dám ra tay trước. Từ đó hình thành một trạng thái rất kỳ lạ của lịch sử nhân loại. Hòa bình được duy trì bằng nỗi sợ hủy diệt lẫn nhau. Tên lửa thay vì được phóng lại nằm im trong hầm ngầm, trên tàu ngầm và trong sự im lặng. Song song với con đường chiến tranh ấy, một nhánh khác của tên lửa vươn thẳng lên bầu trời. Điều trớ trêu là chính những công nghệ được phát triển cho chiến tranh, động cơ mạnh mẽ, hệ thống dẫn đường chính xác, vật liệu chịu nhiệt tốt hơn lại trở thành chìa khóa để con người bước ra khỏi trái đất. Khi chiến tranh lạnh diễn ra, Mỹ và Liên Xô không chỉ đọ sức bằng số lượng tên lửa hạt nhân mà còn bằng khả năng đưa vật thể lên không gian. Cuộc chạy đua vũ trụ về bản chất là cuộc chạy đua tên lửa. Ai phóng được vệ tinh trước, ai đưa được con người lên quỹ đạo, ai đặt chân lên mặt trăng, tất cả đều chứng minh một điều: quốc gia đó làm chủ công nghệ ở mức cao nhất, cụ thể là tên lửa. Không có tên lửa thì sẽ không có vệ tinh. Không có vệ tinh, thế giới hiện đại gần như sụp đổ một nửa. Định vị vệ tinh sẽ không có, internet vệ tinh sẽ không còn, vệ tinh dự báo thời tiết cũng sẽ không có, vệ tinh viễn thông cho phép truyền hình trực tiếp cũng không có. Tất cả những thứ ấy đều bắt đầu từ cùng một nguyên lý được dùng để chế tạo vũ khí. Đỉnh cao của biểu tượng thuộc về nhánh vươn lên này chính là chương trình Apollo. Khi tên lửa đưa con người lên mặt trăng, nó không chỉ là chiến thắng khoa học mà là một thông điệp chính trị. Quốc gia nào làm chủ tên lửa, quốc gia đó vươn tới những giới hạn cao nhất của loài người. Và điều nghịch lý là cùng một nguyên lý để hủy diệt, nó lại mở ra những cánh cửa khám phá. Ngày nay, những tên lửa hiện đại nhất gần như đã xóa sổ khái niệm khoảng cách. Các tên lửa xuyên lục địa có tầm bắn phổ biến từ 10.000 cho đến 18.000 km, nghĩa là chỉ cần phóng từ lãnh thổ của mình, một quốc gia có thể đánh trúng mục tiêu ở nửa kia trái đất trong vòng chưa đầy nửa giờ. Chẳng hạn những tên lửa của Mỹ có tầm bắn xa kiểu như vậy, đủ vươn từ Bắc Mỹ tới hầu hết các khu vực trọng yếu ở châu Á và châu Âu. Phía Nga, những hệ thống mới cũng có tầm bắn trên 18.000 km. Về mặt lý thuyết, có thể tấn công bất kỳ điểm nào trên hành tinh, thậm chí là bay theo các quỹ đạo để tránh hệ thống phòng thủ. Ngoài các tên lửa đó, những tên lửa hành trình hiện đại thường có tầm bắn ngắn hơn, khoảng 1.000 cho đến 2.500 km, nhưng bay rất thấp, bám địa hình và cực kỳ chính xác, khiến việc phát hiện và đánh chặn khó hơn nhiều. Trong khi đó, tên lửa siêu vượt âm tuy không nhấn mạnh vào tầm bắn tối đa nhưng lại đáng sợ ở chỗ rút ngắn thời gian bay xuống chỉ còn vài phút, khiến đối phương gần như không kịp phản ứng. Tóm lại, với công nghệ hiện nay, tên lửa không còn bị giới hạn bởi địa lý mà chỉ còn bị giới hạn bởi chiến lược, chính trị và tất nhiên là quyết định của con người. Khoảng cách, thứ từng bảo vệ các quốc gia trong hàng nghìn năm, giờ gần như chỉ còn là một con số trên bản đồ. Tên lửa không có một cha đẻ duy nhất. Người Trung Hoa cổ đại đặt những nền móng đầu tiên bằng thuốc súng. Leonardo da Vinci nhìn thấy tương lai của nó trong trí tưởng tượng. Và Wernher von Braun biến nó trở thành một cỗ máy thực sự. Thế giới hiện đại lại biến nó trở thành thứ vừa đáng sợ, vừa không thể thiếu, vừa để gây ra chiến tranh, vừa duy trì hòa bình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.